Hello everyone! Xin chào tất cả các bạn học viên yêu quý của hệ thống IELTS Fighter. Thầy là Minh, giáo viên IELTS 8.0 và hôm nay thầy rất vui được gặp lại các bạn trong chuỗi bài giảng Listen It Up, sử dụng phương pháp đào tạo độc quyền Ripple của hệ thống IELTS Fighter. Vậy thì nội dung buổi học của chúng ta ngày hôm nay sẽ về listening practice và dạng bài sẽ là multiple choice with single answer. So are you guys ready? Let's get started! Rồi, chúng ta sẽ bắt đầu buổi học ngày hôm nay với một bài thực hành paraphrase nhé. Nếu như các bạn còn nhớ thì paraphrase chính là cái technique để mà diễn đạt kiểu khác nhưng mà vẫn giữ nguyên ý của câu đấy, đúng không nào? Thì đây là một cái technique mà người ra đề rất hay sử dụng, không chỉ là ở trong IELTS listening mà còn ở trong 3 kỹ năng còn lại nữa. Vậy nên ở chỗ này thì muốn các bạn sẽ thực hành nhìn vào câu in đậm mẫu cho thầy và sau đó tìm được một cái câu đồng nghĩa với nó nhé. Rồi, ok, vậy thì các bạn hãy pause video ở đây khoảng tầm 30 giây để nhanh chóng làm hai câu này cho thầy và comment bên dưới cho thầy biết nhá. Alright, let's get started. Rồi, vậy thì bây giờ thầy sẽ thử phân tích để tìm câu trả lời đúng cho chúng mình nào. Number one, I'll be leaving home at 8 p.m. and I should be with you about half an hour after that. So half an hour after that, tức là so với cái 8 giờ tối đúng không nào? Tức là nó sẽ là 8 giờ 30 hay là 9 giờ nhỉ? Đúng rồi, it's 8:30 p.m. Vậy thì đáp án của câu này sẽ là A. And let's move on to the next question. I will be on the holiday with my family on Wednesday, so I will meet you the day after. Tức là sao nhỉ? Cô ấy sẽ gặp lại sau một ngày đúng không nào? Sau một ngày so với Wednesday thì nó sẽ là Thursday hay là Tuesday nhỉ? Đúng rồi, nó sẽ là Thursday đúng không? Nên đáp án đúng ở đây sẽ là A nhá. Vậy thì qua đây thầy cũng mong là các bạn đã hiểu được cái cách người ta sử dụng paraphrase khi người ta muốn diễn đạt một cái ý nghĩa rồi đúng không nào? Vậy thì trước khi mà chúng mình cùng làm bài nghe thì các bạn biết bước đầu tiên của mình cần làm là gì rồi đúng không nào? Đó chính là, đúng rồi, underline the keywords. Vì ở đây các câu trả lời dưới này khá là ngắn nên là thầy nghĩ chúng mình chỉ cần underline keyword cho những câu hỏi thôi nhá. Rồi, vậy thì các bạn pause video ở đây khoảng tầm 1 phút nào. Gạch chân những keyword quan trọng mà mình cần phải để ý tới cho thầy nhá. Rồi, vậy thì bây giờ thầy chữa bài cho chúng mình nhá. Câu đầu tiên các bạn sẽ gạch chân những cái gì nhỉ? Đầu tiên sẽ là, đương nhiên là WS question rồi đúng không nào? Vì nó rất quan trọng, mình phải nghe xem là mình đang cần muốn biết thông tin gì. Đầu tiên là what time này, mấy giờ này, và gặp nhau đúng không nào? Giờ gặp nhau. Tiếp theo sẽ là when, khi nào, deadline, vậy tức là hạn, khi nào đúng không nào? Ở đây các bạn mà gạch chân cả cái project thì cũng đều ok nhá. Còn ở số 3 này, tương tự mình sẽ có which day, have a conference call với cả Berlin office. Và câu số 4 sẽ có what, tức là cái gì hoặc là một cái sự vật gì đấy. Recognize, tức là sự vật này nó sẽ liên quan đến việc là giúp người ta nhận ra đúng không nào? Nhận diện ra ai đó. Vậy thì đây là tất cả những cái keyword mà mình cần phải lưu ý khi mà mình nghe nhá. Vì hoàn toàn người ta có thể nói những cái từ này hoặc là những cái paraphrase của cái từ này trong cái audio script. Được chưa nào? Vậy thì bây giờ các bạn nghe cùng với thầy nhá. Hi Tim, just wanted to give you a quick call to make sure everything is set for our meeting next week. Do you still need me to pick you up at the train station? Sure, Jane, if that's possible. I'm leaving home at 1:30, so I should be with you about an hour after that. Okay. It's about a 2-hour drive to the office, so we should arrive at 4:30. Great. So we'll have a lot to do during the meeting. Did you hear that the deadline has been changed? No. Wasn't it September the 18th everything had to be done by? Well, it was, but the completion date has been moved up by 1 month. 1 month earlier? But I'm supposed to go on holiday on the 8th of August. I guess you'll need to cancel. We'll need to get in touch with the guys at the Berlin office too. Do you know if they are available for a conference call next week? Yes, they are. I was talking to them yesterday, and they suggested 3 p.m. on Friday, 4 p.m. on Saturday, or 2 p.m. on Monday. I can't do Saturday, though. What about the other 2 times? Friday is no good for me. Neither is Sunday, so I guess it will have to be the day after. Oh, one more thing. I've just realized I don't know what you look like. I don't want to miss you at the station if it's busy. How will I recognize you? Oh, that's easy. I'll be carrying a blue umbrella with flowers on it, and I'll be wearing a hat. What color is it? It's red, so it will be easy to spot me. Okay,
Great. See you then. Looking forward to it. Me too. See you soon. Rồi, vậy thì sau bài nghe thì thầy sẽ đi từng câu hỏi cho chúng mình nhé, và cùng nhau tìm hiểu cái audio script của nó để xem câu trả lời sẽ là gì ha. Alright, number one, what time will team meet Jen? Rồi, bây giờ các bạn nhìn vào audio script cho thầy nào. Người ta đang nói gì ở đây đây? I'm leaving home at 1:30, so should be with you about an hour after that. Rồi, các bạn để ý đến dòng thoại này cho thầy nhé. Bạn team đang bảo là người ta sẽ rời nhà vào 1:30 chiều đúng không nào? Và sẽ gặp Jen vào 1 tiếng đồng hồ sau đấy. Thế thì 1 tiếng đồng hồ sau 1:30 thì sẽ là mấy giờ các bạn nhỉ? Nó sẽ là 2:30 chiều đúng không? Tức là 2:30 p.m. Vậy thì đáp án đúng ở đây sẽ là B. Alright, let's move on to the next question. Now, number 2, when is the deadline for the project? And number 3, which day are Tim and Jen going to have a conference call with the Berlin office? Đầu tiên là câu trả lời cho số 2 ở đây nhá. No, wasn't it September the 18th everything had to be done by? Well, it was, but... Đây, nó có cái từ but là từ vô cùng quan trọng, họ thể hiện cái sự ngược lại đúng không ạ? Thì mình chú ý cái đoạn sau này này. But the completion date has been moved up by 1 month. Tức là sao nhỉ? Đã bị đẩy lên 1 tháng đúng không nào? Đẩy lên 1 tháng so với ngày 18 tháng 9 thì sẽ là ngày bao nhiêu các bạn? Ngày 18 tháng 8 đúng rồi. Vậy thì đáp án đúng của câu này sẽ phải là August 15. Rồi, còn mình nhìn thử câu 3 cho thầy nhá. Câu 3 nào. Các bạn để ý dòng thoại này cho thầy. Yes, they are. I was talking to them yesterday and they suggested 3 p.m. on Friday, 4 p.m. on Saturday and 2 p.m. on Monday. I can't do Saturday though. Tức là mình bỏ phương án Saturday đi này. What about the other two times? Friday is no good for me. Cái này thì chắc là bỏ cái phương án Friday đi rồi. Tức là mình chỉ còn phương án Monday đúng không nào? Neither is Sunday, so I guess it will have to be the day after. Day after của Sunday thì chính là Monday đúng không ạ? Thế đáp án ở đây sẽ phải là D, đúng rồi. Vậy thì chúng mình cùng chuyển qua câu hỏi thứ tư, cũng là câu cuối cùng nhá. What will help Tim recognize Jen? Thì đây là 4 sự vật giúp cho Tim nhận ra Jen đúng không nào? Nào cùng tìm hiểu xem nó là cái gì nhá. Rồi, vậy thì chúng mình cùng xem audio script xem câu trả lời ở đây sẽ là gì nhá. Các bạn đọc cùng với thầy nào. Oh, that's easy. I will be carrying a blue umbrella with flowers on it, and I will be wearing a hat. Khi mà Tim hỏi là what color is it, thì nó đang refer đến cái sự vật cuối cùng được nhắc đến đúng không nào? Tức là ở đây họ đang hỏi về cái mũ hay là hỏi về bông hoa ấy nhỉ? Là người ta đang hỏi màu của cái mũ đúng rồi. Vậy thì Jen trả lời là it's red, so it will be easy to spot me. Cái easy to spot me này chính là paraphrase cho cái từ gì đây? Recognize đúng không nào? Nó rất dễ để nhận ra tôi. Đây là một đặc điểm nhận diện. Vậy thì đáp án đúng ở đây nó sẽ phải là a red hat, một cái mũ màu đỏ nhá. Vậy thì thầy tin rằng chúng mình đã làm rất tốt trong cái phần luyện tập listening vừa rồi đúng không nào? Vậy thì bây giờ thầy sẽ cung cấp cho các bạn một vài từ vựng nữa để các bạn hoàn toàn có thể nghe hiểu cái cách người ta paraphrase trong bài nghe tiếp theo nhá. Rồi, vậy thì chúng mình cùng tập trung vào những cái từ vựng ở trong cái ô màu xám ở đây nhá. Nhiệm vụ của các bạn ở đây là sẽ phải nối đúng từ vựng mới với cái định nghĩa của nó ở phía dưới nhá. Vậy thì bây giờ thầy sẽ cho các bạn khoảng tầm 4 phút nhá. Chúng mình pause video ở đây. Và đáp án của nó là gì các bạn comment phía dưới cho thầy nhá. Alright, let's get started. Alright, nào chúng mình cùng chữa bài với thầy nào. Number 1, a painting, photograph, drawing of a person or less commonly of a group of people. Thì đây là tranh vẽ này hoặc là ảnh chụp của người hoặc là một nhóm người đúng không nào? Thì nó sẽ là cái gì nhỉ? Chính là, đúng rồi, portrait là chân dung đúng không nào? And number 2, relating to the heavily decorated style in buildings, art and music that was popular in Europe in the 17th century and the early part of the 18th century. Ok, ở câu này có nghĩa là liên quan đến một cái phong cách trang trí ở các tòa nhà này, mỹ thuật cũng như là âm nhạc ở châu Âu ở thế kỷ 17 đúng không nào, và đầu thế kỷ 18. Thì cái style này nó sẽ gọi là Baroque đúng không nào? Các bạn hay nghe cái cụm từ Baroque music đúng không nào? Thì đây chính là một loại hình âm nhạc nhé. Number 3, a period of 10 years, especially a period such as 2010 to 2019. Tức là đây là một khoảng 10 năm đúng không nào? Ví dụ là giữa 2010 đến 2019. Thế thì một thập kỷ sẽ gọi là gì nhỉ? A decade. Đúng rồi. And number 4, the power to have an effect on people or things, or a person or thing that is able to do this. Tức là mình có một cái sức ảnh hưởng nhất định lên một người hoặc là một vật nào đó đúng không nào? Vậy thì cái sức ảnh hưởng trong tiếng Anh sẽ bằng với influence. Và cái từ này cũng có thể đồng nghĩa với inspiration, có nghĩa là sự cảm hứng đúng không nào? And number 5, a situation in which something is not likely to move or change. Tức là đây là một tình huống mà một vật gì đó
gần như là không thể di chuyển hoặc là không thay đổi, thì mình sẽ gọi là stability, sự ổn định. Okay, so let's move on to question number 6 to number 9. Nhiệm vụ của các bạn ở đây là tiếp tục sử dụng những cái từ mà mình chưa dùng đến để điền sao cho đúng cái định nghĩa của nó ở dưới này nhé. Nào thì tương tự thầy sẽ cho các bạn khoảng 4 phút này. Chúng mình pause video lại và tự làm nhá. Và sau đó là comment bên dưới cho thầy biết với. Ok chưa nào? Alright, let's start now. Rồi, bây giờ chữa bài cùng với thầy nhá. Number 6. An object or a substance which is almost transparent and it allows some light through it in an attractive way. Tức là đây là cái tính từ dùng cho một đồ vật hoặc là dùng cho một cái chất nào đấy, đúng không nào? Gần như là vô hình. Và nó cũng có thể cho ánh sáng đi xuyên qua nó một cách rất là đẹp. Attractive. Thì cái tính từ ở đây mình sẽ sử dụng đó là translucent. Ví dụ bạn có thể sử dụng như là translucent glass, một cái kính rất là đẹp, đúng không nào? And number 7, light and delicate, especially in an unnatural way. Tức là mỏng nhẹ này và cũng như là tinh tế này, nhưng mà nó sẽ không natural, tức là thường là sẽ là handmade, đúng không nào? Thế thì mình sẽ có cái từ gọi là ethereal. Okay? And number 8, in a way that involves two things happening or existing one after the other repeatedly. Tức là cái này để chỉ về hai thứ có thể là xảy ra này hoặc là tồn tại này cứ liên tục nhau, one after another. Thì chúng mình sẽ có từ luân phiên ở đây sẽ là alternately. Very good. And number 9, existing as an idea, feeling or quality, not as a material object. Vậy thì ở đây nghĩa là gì nhỉ? Nó tồn tại như là một cái dạng cảm xúc này, chỉ là một cái ý tưởng này, không có cái hình dạng cụ thể thì nó hơi trừu tượng, đúng không nào? Từ trừu tượng thì sẽ gọi là abstract. Rồi, vậy thì chúng mình cùng nhau chuyển qua exercise number 2 cho thầy nhá. Ở đây thầy sẽ cho chúng mình là một bài luyện tập gồm có 5 câu. Bước đầu tiên trước khi nghe sẽ là gì nhỉ? À, đúng rồi, là gạch chân keyword, đúng không nào? Vậy thì chúng mình hãy cùng nhau gạch chân keyword ở các câu hỏi này nhá. Còn các câu trả lời thì các bạn chỉ cần lựa những câu dài như thế này hoặc như thế này để mà gạch chân keyword cho thầy thôi. Rồi, chúng mình tiếp tục làm cho thầy nào. Hãy pause video ở đây nhá. Ok, bây giờ thầy sẽ show đáp án cho các bạn xem nhá. Number 1, thầy sẽ gạch chân visitor first and which decade. Luôn phải gạch chân WH question, các bạn thấy chưa nào? Thế kỷ nào? Và visitor first tức là người ta đến lúc đầu là khi nào, đúng không nào? And number 2, what factor? Cái yếu tố nào influence Anton Juno, tức là ảnh hưởng đến cái bạn tên là Anton Juno này và liên quan đến một cái bức chân dung mà bạn ấy vẽ tên là như thế này. Rồi, thế còn phần answer thì như thế nào nhỉ? Các bạn nhìn lên trên cho thầy nhá. Number A, the use of oil paint, arc panels, and B, political instability, the 80s. Các bạn hiểu cái political này là gì, đúng không nào? Là chính trị này, instability tức là không ổn định, tức là bất ổn về chính trị, đúng không? And the 80s có nghĩa là những năm 80. Thường là họ nhắc thế này tức là những năm 1980, 1990. Finally, inspiration and mon amir, tức là lấy nguồn cảm hứng khi mà làm việc cùng một người tên là mon amir. Thì mình chỉ cần gạch chân những keyword là thôi nhá. Tiếp theo number 3, chúng mình sẽ gạch chân đầu tiên là how much, là câu WH question này, cái tên của bức tranh này này, và be sold tức là được bán với giá bao nhiêu, đúng không nào? And number 4, what art style, tức là phong cách mỹ thuật nào mà ảnh hưởng đến cái việc làm của Lewis. Ở đây các bạn nào gạch chân cái từ Lewis cũng ok nhá, để mình phân biệt được với những người khác. Ok, number 5 thì sẽ là to achieve an ethereal effect. Ở đây mình gạch chân từ ethereal effect cũng được, tức là một cái sự mỏng nhẹ cũng như là một cái sự tinh tế hoàn mỹ, đúng không nào? Gạch chân ở đây cả từ the sketch cũng được nhá, tức là họa sĩ của cái bức tranh này đã làm cái gì. Rồi, thế thì trong đáp án các bạn xem cho thầy nào. Ở phần A thì thầy sẽ gạch chân là light and dark paint, sử dụng màu sáng và màu tối này. B sẽ là dark colors over light one, tức là đè lên nhau. Các bạn gạch từ layer ở đây cũng được, use layers and layer. And C, carefully layered translucent colors, tức là sử dụng tới những cái màu mà nó hơi trong suốt, nó rất là đẹp, đúng không nào? So let's start listening now. Bây giờ thầy sẽ bắt đầu bật bài listening cho chúng mình nghe nhá. Welcome to the Elixir Gallery of Art. I'm Nigel Thomas, one of the docents here. Our gallery features modern art pieces by many local artists. We will look at painting collections whose creations span the 1980s and 1990s. The entire tour will take about half an hour, and you may ask me questions or clarifications regarding the art pieces that we will see. So, are there any questions before we start? None? All right then, let's go.
This is the first section which exhibits paintings of the 1980s. These are generally known as the early 80s paintings. We have here a unique portrait called The Undertaker. As you can see, the artist used blacks and greys with bold strokes of red. This is the work of Anton Juno. The painting is said to be influenced by the political unrest during the early 80s. It is an oil painting on an oak panel, believed to be a portrait of Anton Juno and his wife, signed by Juno in 1984. In 1988, Juno collaborated with Mon Ami to create this beautiful painting on your right. This is called The Ascent from Darkness, wherein the artists use oil paints on canvas. Both Juno and Amir donated this painting to the Elixir Gallery of Art in 1995. Some have been interested in buying it, but unfortunately it is not for sale. It is said to be worth around $2.5 million. Anyhow, for those of you who are interested in buying some artwork, we do have some interesting modern art pieces that are for sale. However, the gallery does not normally accept walk-in buyers. We schedule auctions for selling art pieces, so those of you who are interested in the coming auctions can leave their contact information at the reception area. Now, we are entering the area showcasing the 1990 art collection. You are met by this arresting painting dominating the opposite wall. This is The Flight of the Hawks, a painting by Day Lewis. He was largely influenced by the Baroque styles of Rembrandt and Rubens. To the left of the painting is another artwork by Lewis called The Cage. It is believed to be a self-portrait, and many have marvelled of its almost enchanting quality. To achieve this impressive result, the artist used translucent paints. He applied light colours like silver and white against darker ones such as black, magenta and dark blue. In this method, the colours contrasted violently. However, to counter the austere contrast, the artist used layers and layers of translucent paint in order to give the painting an ethereal glow. Edges were also blended exquisitely so that no severe lines will be seen. Ok, vậy thì bây giờ chúng mình cùng chữa bài nào các bạn ơi. Vậy thì nhìn vào audio script các bạn có thể thấy đây là lời của một người dẫn đúng không nào? Đoạn trên này thì không quan trọng lắm vì họ chỉ đang dẫn vào thôi. Cái bắt đầu quan trọng chính là cái từ first section, tức là ông ấy đang giới thiệu về những bức tranh đầu tiên đúng không? Thì các bạn có thể thấy được là đây là các paintings of the 1980s, là từ những năm 80 của thế kỷ trước. Thế thì đáp án ở đây sẽ là B, 1980s. Và number 2 này, câu hỏi số 2. Rồi, các bạn đọc ngay câu này cho thầy. The painting is said to be influenced by the political unrest during the early 80s. Thế các bạn nhìn ở đây nhá. Cái từ political unrest nó là từ đồng nghĩa với từ gì nhỉ? Là political instability, đúng rồi, bất ổn về chính trị. Và during the early 80s, thế thì đáp án ở đây nó phải là gì nhỉ? Là B đúng không nào? Thì ở đây các bạn học được một từ mới là từ unrest cho thầy nhá. Alright, let's move on to the other two questions. Ok, bây giờ chúng mình cùng nhìn vào trên script nào. Đầu tiên các bạn nhìn vào câu này cho thầy. It is said to be worth around $2.5 million. 2.5 thì nó sẽ là gì nhỉ? 2.5 đúng không? 2 và 1 nửa sẽ là $2.5 million. Trong bài nghe họ hoàn toàn có thể nói là 2.5, 2.5 and maybe even half to 3 millions, ok? Nó sẽ có rất là nhiều cách để nói con số đấy. And number 4, cái art style nào đã ảnh hưởng đến việc làm của Lewis nào? Các bạn nhìn thử cho thầy phần dưới này nhé. This is The Flight of the Hawks, a painting by Day Lewis. He was largely influenced by the Baroque styles of Rembrandt and Rubens. Tức là ở đây nhắc đến Lewis ở câu trước đúng không nào? Thì ngay sau đó họ có một phần chú thích là anh ấy bị ảnh hưởng bởi cái style gì đây nhỉ? Chính là Baroque. Okay, let's move on to the last question. Nào, thế thì để đạt được cái ethereal effect thì cái tác giả ở đây đã làm gì nhá? Chúng mình cùng tìm hiểu nào. Thì nghĩ ở đây nhiều bạn sẽ dễ sai câu này đấy. Đầu tiên sẽ là The Cage is believed to be the self-portrait of many marvels of almost enchanting quality. To achieve this impressive result, the artist used translucent paints. Nhưng mà đây đã phải đáp ứng đúng chưa nhở? Mình thử nghe tiếp nào. He applied light colors like silver and white against the dark ones such as black, magenta and dark blue. In this method, the colors constructed violently. However,
có cái từ however đúng không nào? Mình phải để ý. To counter the austere contrast, the artist used layers and layers of translucent paint in order to give the painting an ethereal glow. Tức là anh ấy cứ chèn các lớp của translucent paint đúng không nào? Thì đáp án ở đây nó sẽ là C, đúng rồi nhá. Rồi chúng mình luôn phải nghe cho đến hết bài và nhớ chú ý những cái từ phủ định cho thầy, vì họ hoàn toàn có thể tung thông tin đánh lừa ở trên này và sau đó họ sẽ phủ nhận lại bằng một thông tin đúng đắn hơn ở phía dưới nhá. Vậy bây giờ thầy sẽ có một bài về vocabulary để giới thiệu cho các bạn một vài cụm từ mới ở đây nhá. Vậy thì các bạn lại tiếp tục như lần trước nào, dừng video lại và nối những cái từ vựng này xuống phần định nghĩa của nó cho thầy. Okay? I will give you guys about 3 minutes. Let's start now. Ok, bây giờ chữa bài cùng với thầy nhá. Number one, we have two boys and newborn twins. Tức là two boys là đã 2 đứa cậu con trai rồi mà lại còn có cả một cặp sinh đôi nữa là mấy người tất cả nhỉ? 4 children đúng không nào? 4 đứa trẻ tất cả. And the number two, the live concert was so remarkable that I can't never forget. Quá là xuất sắc, nó quá là ấn tượng nên là không bao giờ quên được. Thì nó sẽ đồng nghĩa với từ gì đây? Impressive. Very good. Okay, number three, driving a long distance with 4 noisy children is not exactly fun. Ở đây người ta quên không gạch chân nhưng các bạn nhớ là tìm cụm từ đồng nghĩa với not exactly fun cho thầy nhá. Vậy thì not exactly fun nó sẽ hơi giống với cả cái từ rambunctious. Rambunctious tức là rất là nhiều năng lượng và rất là khó kiểm soát đúng không nào? Vô cùng nhức đầu thì là rambunctious. Vậy thì number 4, getting the kids involved in summer camp activity can help them cultivate their interest. Cultivate their interest thì đã đồng nghĩa với cụm là develop interest, tức là phát triển những cái sự hứng thú, những cái điều mà mình muốn làm đúng không nào? And number 5, the academy will exhibit several prints that are rarely seen. Và cái từ exhibit ở đây có nghĩa là trưng bày đúng không nào? Nó sẽ hơi giống với nghĩa của từ display, cũng có nghĩa là show ra, trưng bày ra cho người khác thấy. And number 6, they charge you $20 just to get in the nightclub. Tức là họ lấy 20 đô để vào cửa đúng không nào? Thì nó sẽ giống với từ cost. Hết bao nhiêu tiền nhá. Vậy thầy tin rằng chúng mình đã ready để làm bài nghe này rồi đấy. Các bạn nhớ những cái từ vựng vừa rồi nhá, vì nó sẽ xuất hiện trong bài nghe này, được chưa nào? Nhưng mà trước khi mà chúng ta nghe thì điều đầu tiên phải làm sẽ là, đúng rồi, là underline the keywords, right? Rồi, thế các bạn lại tiếp tục pause video ở đây để tự underline trước nhá, trước khi xem phần chữa bài với thầy. Okay, let's go. Okay, so number 1, keyword ở đây sẽ là từ interested in đúng không nào? Bạn nào gạch chân chủ thể ở đây là band cũng đều được nhá. And number 2, WS question, how many children, bao nhiêu đứa trẻ đúng không mà Brand có này. And number 3, đây chính là cái section tên là Nature Trail, allows children to. Các bạn nào gạch chân từ allow là rất là good nhá, tức là nó cho những đứa trẻ này được làm cái gì đấy. Thế thì được làm những gì nhỉ? Chúng mình thử gạch chân keyword nào. Đầu tiên là play, chơi những cái gì? Doll houses, đúng không nào? Là những cái căn nhà búp bê. And B, explore là tìm hiểu đúng không nào? Mini forest exhibition, tức là mô hình thu nhỏ của một cái rừng đúng không? And C, learn about the different types of animal on display. Tức là đây là các loại động vật khác nhau đang được trưng bày. Okay, and number 4, thầy sẽ gạch chân remarkable feature này, tức là một cái điểm nổi bật đúng không nào? Của cái section tên là Lost in Space. Rồi thì nó sẽ có 3 cái này, các bạn tí thử nghe nhá. Alright, and number 5, the entrance fee, tức là phí vào cửa này. 18-year-old individuals, tức là cho những cá nhân 18 tuổi thì sẽ là bao nhiêu nhá? Rồi ok, vậy thì chúng mình cùng nghe với thầy nào. Good afternoon, Brookfield Children's Museum. How may I help you? Oh, hello. Good afternoon. My name's Leah Brent. I checked your website and I found it very interesting. And I do have some questions. No problem, Mrs. Brent. By the way, I'm John. So what do you want to know? Actually, John, my family just moved here 2 weeks ago, so we're still getting to know Brookfield City. Oh, well, in that case, welcome to Brookfield City. Thanks, John. Anyhow, my husband and I plan to take our children to some interesting places when the holidays arrive. We thought it would be good to take the children to a museum. Ah, that's great, Lee. I agree. But first, could you give me some ideas on what activities your museum offers? By the way, I have a 5-year-old child and 8-year-old twins. All are boys, so I guess they will be quite rambunctious. Well, don't worry about that. You see, the Brookfield Children's Museum offers many kinds of activities for children of various ages. Like what? Well, for instance, we have an area called the Fun Library.
Here, children can browse through a collection of interesting books or use the computer stations to explore their interests. That sounds intriguing. What else do you have? We also have a nature trail for the little explorers out there. Here, children can play in sandboxes or choose to learn about the small animals exhibited in the area. Wow, that sounds appealing. Well, the museum aspires to give children unique and memorable experiences, aside from allowing them to cultivate their varied interests. Here, they can pretend to be cooks or bakers. There's also the Lost in a Maze area, where children can crawl through a maze that has a surprise in every corner. There's also the Lost in Space section. As the name implies, it's all about space and the heavenly bodies. The light design there is really quite impressive. Amazing. With everything you've told me, I can't wait to bring the children there. Great. We'll be looking forward to your visit. Oh, just a moment. I almost forgot to ask. How much is the entrance fee? Yes. For adults, we charge $20. That's for those who are 18 and above. Alright, vậy thì bây giờ thầy sẽ cùng chữa bài cho chúng mình nhé. Nhìn thử vào audio script của câu đầu tiên cho thầy nào. Đáp án của nó sẽ là ở dưới cùng này. Đây là một cuộc hội thoại giữa attendants và cũng như là branch, đúng không? Tiếp theo, thank you John. Anyhow, my husband and I plan to take our children to some interesting places when the holidays arrive. Vậy thì nơi nào đây nào? We thought it would be good to take the children to a museum. Thế thì đáp án ở đây sẽ là yes, that's right, museum. Okay, the next one. How many children does Mrs. Brand have? I agree, but first could you give me some ideas on what activities your museum offers? By the way, I have a 5-year-old child and 8-year-old twins. Đã có một đứa trẻ rồi mà lại còn một twins, một cặp nữa thì sẽ là tất cả là bao nhiêu? Đúng rồi, là 3 đứa trẻ, đúng không nào? Number 3, cái section tên là Nature Trail này nó sẽ cho phép những đứa trẻ làm cái gì nào? Rồi các bạn nhìn vào đoạn này cho thầy nhé. We also have a nature trail. Nghe đến đây là chúng mình phải bắt đầu tập trung này. For the little explorers out there, here children can play in sandboxes and choose to learn about the small animals exhibited in the area. Okay, small animal exhibited đồng nghĩa với cả display, đúng không nào? Tức là những loài vật đang được trưng bày. Thế thì đáp án đây nó sẽ là C. Okay, very good. Let's move on to number 4 and number 5. Đầu tiên là điểm nổi bật của Lost in Space nào. Các bạn thể thấy ở đây, there's also the Lost in Space section. Nào đến đây là bắt đầu là dấu hiệu để mình nghe cho kỹ nhá. As the name implies, it's all about space and the heavenly bodies. The light design there is really quite impressive. Thế thì điểm nổi bật nhất là impressive, đúng không? Đồng nghĩa với cả remarkable. Thế thì nó sẽ là light design hay còn gọi là light effects. And number 5, phí vào cửa cho người 18 tuổi là bao nhiêu này? And just a moment, I almost forgot to ask how much is the entrance fee. Yes, for adults, we charge $20. Nào, được chưa? Các bạn thấy không? For adults, cho người lớn nhá. Thì các bạn phải tự hiểu ở đây người lớn là những người đã từ 18 tuổi, đúng không nào? Thế thì fees ở đây sẽ là $20, okay? So I guess it is the end of our session today. Cảm ơn các bạn đã ủng hộ thầy trong buổi thứ 2 của chuỗi Listen It Up sử dụng phương pháp đào tạo độc quyền Ripple của hệ thống IELTS Fighter nhé. Và thầy mong muốn là sẽ gặp lại các bạn trong tất cả các video tiếp theo để chúng mình cùng nhau học về các dạng bài khác trong IELTS Listening nhé. Alright, see ya! Ripple, phương pháp đào tạo độc quyền tại IELTS Fighter.